Nè, định chụp hình quay phim đó hả? Đâu dám à. Tôi mới đang chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp kiến trúc của nhà thờ thôi. Còn nếu chụp thì phải được phép của anh. Phải xin anh được góp công đức vô nhà thờ đã chứ à. Chú vô uống nước cái đã. Mấy tay quay phim chụp ảnh ở đài truyền hình tỉnh cũng về đây chụp hoài à. Họ chờ nắng lên khỏi ngọn cao rồi họ mới chụp. Mời chú vô. Mời chú ngồi đây uống nước cái đã. Dạ. Tôi thì có nhắm mắt lại tôi cũng biết chú là người đã từng sống ở vùng này. Chú uống nước đi. Dạ, cứ để tôi tự nhiên. Chắc chú muốn biết tôi căn cứ vào đâu mà lại nói như vậy chứ gì. Ông trưởng nói thử coi. Tôi căn cứ vô giọng nói. Dù chú có ngã Bắc ngã Nam gì đi nữa thì vẫn còn cái chất đặc biệt của những người đã từng sống ở bên lỡ của con sông Thu Bồn mới có. Ông trưởng thiệt tài. Đúng là tôi được sinh ra ở đây. Có thế chứ. Mấy chú thuộc tộc nào? Chẳng thuộc tộc nào cả. Vậy là sao? Tôi không hiểu. Sao chú có thể sống mà không có dòng tộc, không họ hàng được? Nói cho đúng thì dòng tộc tôi ngoài Bắc. Sau nạn đói năm 45, cha mẹ tôi phi bạt vô đây. Họ dân lều làm ăn ở ngoài bãi và sinh ra tôi ở đó. Đến năm tôi lên 7 thì cả nhà lại nhổ lều đi tiếp vô Nam. Khi đó tôi chưa ra đời, cho nên không biết chú cũng phải thôi. Vậy mà ông trưởng vẫn nhận ra cái giọng của tôi mới tài chứ. Thôi, cho tôi được làm bổn phận cái đã. Hòm công đức nhà thờ tộc đã ở đâu à? Ở trên gian thờ. Nhưng chú cứ ngồi uống nước đã. Tôi có thói quen là đến nhà thờ nào cũng phải ghé thăm hòm công đức trước, sau đó mới nước thuốc mạn đàm. Xin phép ông trưởng. Phải nói thiệt, chú là người hào phóng nhất trong số các phóng viên về đây quay phim chụp hình. Vì vậy tôi mời chú uống với tôi một ly cà phê cho tỉnh táo. Rồi chú muốn chụp bao nhiêu thì chụp. Gánh vác công việc họ tộc trong thời mở cửa chắc là phức tạp lắm hả ông trưởng? Phải nói là cực kỳ phức tạp mới đúng. Trong lúc đợi cà phê, tôi sẽ kể cho chú nghe một chuyện. Ở trong họ tộc Đinh Bá tôi có nhiều cái rất là hay, có nhiều cái rất là đẹp, mà cả làng, cả xã và thậm chí trong huyện, trong tỉnh cũng không có được. Đến vậy kia sao? Ông trưởng nói tôi nghe coi. Tôi đơn cử cái hay nhất. Đó là từ khi cắm sào lập ấp đến nay, trải qua bao nhiêu đời, nhưng tộc tôi chưa hề có người bỏ xứ bán quê đi tha hương cầu thực. Quá hay. Quá thiệt. Tôi là người đi nhiều nơi, nhưng chưa từng thấy có tộc nào có truyền thống tốt đẹp đến như vậy. Ấy vậy mà truyền thống đó đang đứng trước nguy cơ tan biến. Tụi trẻ bây giờ coi trọng chốn nương thân hơn là quê hương nguồn cội. Chỉ cần nghe tin là nơi nào đó dễ kiếm tiền là chúng rủ nhau bỏ quê để lên đó. Đã thế, một số kẻ lắm tiền ở các tộc khác còn công khai rủ rê lôi kéo người của tộc này đi làm thuê cho họ mới tức chứ. Đó, cà phê Nguyên Hà mà chú sắp uống á, là của Tây Bình gốc Giáng La. Hắn cởi xe con về đây, rồi biếu cà phê, rồi cho tiền nhang đèn, để tôi cho phép người của tộc này đi làm thuê cho hắn ở Tây Nguyên. Thế rồi sao? Tụi trẻ kéo nhau lên Tây Nguyên chứ? Đâu có dễ vậy chú. Một khi tôi còn làm trưởng cái tộc này thì không một ai, không một đứa nào được phép làm điều đó. Thế
Nếu họ trốn thì tôi khai trừ. Tôi gạch tên ra khỏi gia phả dòng tộc. Chú ngồi chơi chờ tôi chút xíu nha. Anh đây, đang sắp ngựa với mấy anh quản lý thị trường. Chiều mấy ảnh một chút mà em. Nửa tiếng nữa anh có mặt ở nhà. Thôi nha. Anh không kiếm ra lý do để ở lại đây trọn đêm với em sao? Để lúc khác. Bây giờ anh phải về, để mai đi miền Trung sớm. Lo cho xong mạng lưới tiêu thụ cà phê ở ngoài đó. Thế anh đã tìm được việc làm cho em chưa? Chờ một chút đi cưng. Để vài bữa nữa mấy đứa từ Tây Nguyên về, anh sẽ bàn cụ thể. Anh không thể lo cho em một việc nào đó tử tế hơn sao? Cưng ơi, mấy sinh viên tốt nghiệp đại học còn ế ền ra đó. Huống chi là... Chẳng gì em cũng có thể đứng quầy, thậm chí quản lý trong các quán cà phê giải khát của anh chứ. Em có thể, chứ còn anh thì không thể. Nên nhớ rằng bà xã của anh đã cài cắm tai mắt của bà ở tất cả cơ sở kinh doanh của anh. Không giỡn được đâu. Thế chẳng lẽ anh để cho em phải đi ở cho người ta suốt đời sao? Dù sao đó cũng chỉ là hình thức. Anh đã nói là anh bao em kia mà. Mà nè, hay là nhân ngày mai anh ra miền Trung, anh đưa em ra theo, cho em ít vốn để em về quê làm ăn. Em trở về quê, cho cả làng cả xã hát vè, cho tụi con nít ném cước bò vô mặt em mà. Không bao giờ. Đó là anh nghĩ vậy. Tùy em thôi. Khoan đã, có thiệt là anh ra ngoài đó mở tiệm không? Thiệt. Và không chỉ một tiệm, mà là cả một mạng lưới các tiệm rải khắp miền Trung. Có chuyện gì không em? Anh phải giao cho em quản lý tất cả các tiệm đó. Em làm sao có thể quản lý nổi cả một mạng lưới kinh doanh với số vốn hàng chục tỷ đồng. Đừng có giỡn với tiền bạc. Trước lạ sau quen. Anh cứ giao cho em một tiệm để quen việc. Một tiệm thì có thể. Để anh tính cái đã. Nè, anh mà lừa dối em là không xong đâu đó. Em sẽ làm gì? Nếu anh mà bỏ rơi em thì buộc em phải đi tìm vợ anh, mà sẽ kể cho bà nghe tất cả sự tình. Hãy biết lo chiều chuộng để tôi thương. Đừng có trèo cao mà té đau nghe cô bé. Cho tôi một dĩa cơm. Dạ có liền. Thủy, em ăn đi. Xin lỗi, tôi nhầm người.
Ngôi nhà và mảnh đất bãi này là của anh Kim để lại khi tái ngũ. Dù đã xuất giá chuyển vợ trong làng, nhưng chị vẫn giữ lại để làm nơi thờ cúng cho ảnh. Qua lời chị, em thấy anh Thới là người hiếm có. Vì chị mà bất kể đêm hôm mưa lụt mà ảnh vẫn đưa chị ra đây để thắp nhang cho anh Kim. Cũng đã mấy lần anh Thới hối chị chuyển bàn thờ anh Kim vô trỏng. Không phải là anh ngại khổ ngại cực đâu, mà vì anh muốn coi chuyện thờ phúng anh Kim như là trách nhiệm của chính mình. Nhưng chị lại nghĩ khác. Nói em đừng cười. Chị không muốn chuyển bàn thờ anh Kim vô trỏng, vì chị sợ anh đau lòng khi thấy chị và anh Thới hạnh phúc. Nói thiệt lòng, lúc đầu chị quyết định đi bước nữa cũng là vì con Thủy một phần. Sau dần thấy người ta thương con mình như con đẻ, thì chị cũng đem lòng thương lại, sanh ra thằng Tuấn là đứa con chung. Cô Trang không biết đó thôi. Anh Thới khăn gói bỏ quê vô lang thang trong thành phố cũng là vì con Thủy hơn là vì thằng Thắng. Biết chị bữa nay ra đây, em có một ít trái cây. Cô chu đáo quá. Chị thắp nhang đi. Anh Kim ơi, con Thủy bỏ quê đi gần cả tháng trời. Anh Thới đi tìm nó đến giờ vẫn biệt vô âm tính. Anh sống khôn thác thiên, hãy phù hộ cho con được bình an. Hãy phù hộ cho anh Thới sớm tìm thấy nó. Ngà ơi, anh về đây để phù hộ cho má con em, phù hộ cho Thới nơi đất khách quê người. Vì giặc giả mà anh phải ra đi, để em phải gánh chịu bao cơ cực sóng gió của cuộc đời, để con Thủy phải lớn lên thiếu cha. Thật may mà má con em được gặp Thới, người không chỉ đối xử tốt với má con em, mà còn chăm lo cho cả hương hồn của anh nữa. Bây giờ anh đã hiểu rằng anh không mất vợ mất con, mà còn được một người thay mình là Thới. Biết đâu nếu còn sống trở về thì chưa chắc anh đã có thể chăm lo cho má con em được như vậy. Nay anh đã không thể hiện hữu bên má con em được nữa. Hãy hết lòng thương yêu Thới, được vậy anh mới yên lòng. Còn chuyện con Thủy, nó là đứa giống tính anh, muốn làm việc gì là quyết làm cho được. Anh không hy vọng là Thới sẽ đưa được con Thủy trở về quê. Một khi nó chưa thực hiện được ý định của mình, anh sẽ đi tìm con, tìm cho được, và sẽ ở bên con mãi mãi. Cô Trang, anh Kim về, anh Kim về. Chị nói sao? Chị nghe thấy giọng nói của ảnh. Anh hiện về thiệt mà. Thiệt vậy sao? Anh có hay hiện về trò chuyện với chị không? Không, đây là lần đầu tiên đó. Ôi, hay là tại cô nhẹ bóng vía, cô mua trái cây nên ảnh mới về. Nếu vậy thì anh Kim phải hiện lên trước mặt em, phải nói lời cảm ơn em chứ. Anh Thiên thiệt đó, đừng có giỡn. Chắc anh Kim thương chị xa chồng nhớ con, lại yếu đau, nên đã hiện hồn về phù hộ cho chị á. Mà anh nói những gì với chị? Để khi đi ngủ chị kể cho nghe. Bây giờ phải về nhà.
còn nồi cá heo chưa nấu. Mình chờ chút xíu tàn nhang, mang lộc của anh Kim về nhà cho thằng cô Tuấn. Khỏi, lộc đó để dành cho mấy người coi nhà. Chị nói sao? Ở đây có người trong nhà cho chị hả? Thì mấy người thả lưới câu dưới sông chứ ai. Tại cô không biết đó thôi. Trước khi chị em mình vô đây đã có người ở đây rồi. Tại tôi ngửi thấy mùi thuốc rê. Em tranh thủ đọc một lát trong khi chờ cháu nguội. Đọc làm gì? Sáng mai anh đưa em về quê. Anh Thắng, trước khi đi anh đã thề với em như thế nào? Hãy quên chuyện thề bồi. Anh không đành lòng nhìn cảnh em tự hủy hoại thân mình dưới những gốc cà phê. Đừng bao giờ nghĩ rằng anh có thể ép buộc một khi em không muốn. Vất vả, cực nhọc thì đã sao? Anh nghĩ rằng em là đứa con gái yếu mềm chắc. Anh không nghĩ vậy. Anh rất thương em Thủy à. Em hiểu. Anh Thắng nè, đúng ra anh phải động viên và cùng em vượt qua những giai đoạn thử thách khó khăn. Đằng này anh lại... Thắng à, có điện thoại nè. Chết rồi. Chẳng lẽ mọi người đã biết tụi mình trốn lên trên này? Anh lên nghe đi. Cháu chào cô chú. Vô đi cháu, Hà nó muốn nói chuyện với cháu nè. Máy đã mở sẵn, cứ đưa lên tai nghe bình thường thôi cháu. Alo, Thắng đây. Anh Thắng, em rất mừng là anh đã quay về làm việc cho ba má em. Anh khỏe không? Nhớ làm việc cho ngon lành nghe. Em sẽ nói với ba, khi nào ông xuống thành phố sẽ đưa anh đi theo. Em sẽ đưa anh đi coi thành phố cho biết. Anh cảm ơn. Thôi nghe. Xin phép cô chú. Ngồi xuống đây đã. Cô chú đã đồng ý với ý kiến đề xuất của cháu và thấy có mấy việc cần phải làm ngay. Thứ nhất là phải đăng ký thêm chức năng và phạm vi hoạt động của doanh nghiệp. Trước khi tụi cháu lên đây, Nguyên Hà chỉ bó hẹp trong việc trồng, thu hoạch và chế biến cà phê, chứ không kinh doanh vận tải. Cô khen cháu đó. Đúng là phải đa ngành đa nghề, lấy cái nọ đỡ cái kia thì doanh nghiệp mới vững chắc. Đó là đề xuất của Thủy. Cô ấy muốn cháu nói lại với cô chú. Ý của Thủy hay là của cháu cũng vậy thôi. Tụi bay tuy hai mà làm một. Thưa cô chú, thế công việc của Thủy thế nào ạ? Cô chú đang bàn chuyện đó thì con Hà nó gọi điện thoại lên. Cũng thiệt là khó. Chú đã trót giao cho nó tìm biện pháp nâng cao năng suất cà phê ở ngoài rẫy. Dạ, ngoài kiến thức học ở trường, cháu còn thấy Thủy rất chăm đọc tài liệu đó chú. Chỉ kiến thức ở trường, chỉ đọc tài liệu thôi thì thấm tháp chi. Cái chính là kinh nghiệm kìa. Nhưng con Thủy ra làm ngoài rẫy mấy bữa thì say nắng. Với lại cô cũng không muốn cho con Thủy ra ngoài rẫy nữa, sợ mang tiếng với làng quê. Thế ý của chú sao ạ? Bắt đầu từ ngày mai, chú sẽ cho con Thủy tập sự công việc ở văn phòng. Cảm ơn cô chú. Cháu xin phép xuống nói cho Thủy biết. Chi mà nôn dữ vậy? Nghe chú nói hết đã. Chú thành lập đội xe tải. Chú giao cho cháu quyền lựa xe và việc tuyển người lái và quản lý sau này. Chú cho cháu quyền hạch toán độc lập. Sau khi trừ mọi chi phí khấu hao, nếu có lãi thì cháu hưởng một nửa. Còn nếu lỗ cháu thì... xin lỗi. Chú có thể giao cho người khác được không ạ? Sợ bù lỗ hả? Không phải thế ạ. Cái chính là cháu không thể làm việc cho cô chú lâu dài được.
Sao lại thế? Chẳng phải là hai đứa tụi bay đã quyết định bỏ quê để lên đây lập nghiệp sao? Dạ, đó là Thủy. Còn cháu chỉ đi theo, chỉ bên cạnh cô ấy lúc đầu thôi. Này Thủy được cô chú sắp xếp cho việc làm ổn định thì cháu yên tâm rồi. Đôi ba bữa nữa cháu xin phép cô chú cháu về quê. Vậy còn chuyện tình cảm của hai đứa tụi bay thì sao? Là anh em thôi chú. Cô, vậy mà cháu tưởng là anh Thắng. Thủy nè, cô muốn nói chuyện với cháu. Bắt đầu từ ngày mai, cháu lên văn phòng để chú hướng dẫn công việc. Ủa, chú đã giao cho cháu việc đọc tài liệu và ra thực tế ngoài rẫy kia mà. Đó là sau này. Trước mắt cháu phải giúp việc ở văn phòng để chú rảnh rang lo những chuyện khác. Mà cơ bộ cháu đã hiểu được cô, không cần đến phiên dịch rồi đó. Không chỉ hiểu, mà cháu còn có thể nói chuyện với cô bằng động tác nữa kìa. Thử coi. Bây giờ cô hỏi, cháu có định làm việc lâu dài cho cô chú không? Tất nhiên là lâu dài, nếu cô chú không đuổi cháu. Cháu nói cho cô yên lòng vậy thôi, chứ cô hiểu khác. Một đứa con gái đã dám bỏ má, bỏ quê lên đây, thì cũng dám bỏ cô chú đến phương trời khác, một khi có cơ hội. Nhưng cô không trách, mà còn quý nữa là khác. Vì cháu là đứa có ý chí và nghị lực. Cháu cảm ơn cô. Chỉ có cô mới là người hiểu cháu. Vậy còn thằng Thắng thì sao? Nếu thương nó thì cháu cũng phải làm cho nó hiểu chứ.
Có khả năng anh đã bị lộ. Em ra ngay bến xe thị trấn, anh chờ ở đó. Công việc của cháu là hàng ngày ngồi ở đây, theo dõi công việc từ các nơi báo về. Nếu khu nào có nhu cầu vật tư phân bón thì cháu gọi điện về cho các đại lý để họ cho đến tận nơi. Đây, số điện thoại đây. Thưa chú, còn giá cả và thanh toán cho họ thế nào ạ? Giá đâu có giá thị trường, thanh toán theo hình thức trả sao, cháu khỏi lo. Chỉ cần cháu ghi đầy đủ ngày tháng, số lượng và chủng loại. Mà chú nói luôn, nếu có ai hỏi mua cà phê thì cháu cứ trả lời rằng ở đây không bán. Chú sản xuất ra cà phê mà không bán thì để làm gì ạ? Đã có doanh nghiệp khác bao tiêu, chú cháu mình khỏi phải lo. Nào, cháu thử vô việc nghe. Thưa chị cho anh NBK vô khu Suối Hoa. Thế số lượng cần bao nhiêu à? 3 tấn. Dừng lại. Trước hết cháu mở sổ theo dõi, tìm trang ghi khu Suối Hoa. Rồi cháu coi lần cấp anh NBK gần đây nhất là ngày nào. Dạ bữa qua là 2 tấn ạ. Mà tổng lượng phân bón cấp cho khu Suối Hoa là bao nhiêu? Dạ 4 tấn. Vậy vị chi là còn thiếu 2 tấn. Trong khi đó chú yêu cầu 3 tấn nữa, có hợp lý không? Dạ tất nhiên là không à. Cháu chỉ cho chở vô khu Suối Hoa 2 tấn nữa là đủ. Vậy thì chị cho phun lá. Chỉ 10 bữa nữa là cà phê ra hoa. Chú đề nghị cho phun lá, để khi vô vụ thu hoạch khỏi tốn công hái quả sao? Tôi thấy khu đó xấu lắm, lá vàng cả đồi. Nếu vậy thì phải đầu tư chăm sóc, phải phun lá trước thời điểm ra hoa từ 2 đến 3 tháng kia. Cách tốt nhất là bây giờ chú và cháu đi vô coi khu Suối Hoa. Có lẽ trong đó cây cà phê đang cần nước. Dừng lại, cháu khá lắm. Chưa cần đi thực địa mà đã nắm được bệnh rồi. Đã vậy còn nắm vững kỹ thuật chăm sóc nữa. Dạ, cháu quên là chú đang cho tập việc à. Chú đã yên tâm giao việc cho cháu rồi đó. Và cháu cố gắng áp dụng những điều đã học trong trường đại học vào công việc. Nào, bắt đầu đi. Dạ, cháu cảm ơn chú ạ. Mới sáng ra mà đã uống rượu mạnh thì còn chi cái bao tử. Nếu có một bao tử ngay bây giờ thì tôi cũng uống, em cũng uống. Có chuyện gì vui vậy anh? Cô ba từ bển báo về là đã hoàn tất thủ tục đăng ký thương hiệu cho cà phê Nguyên Hà. Uống đi em. Vậy thì anh điện cho ông Bình về thành phố, hoặc là anh lên Tây Nguyên mà cụm ly với ổng. Thầu dễ vậy. Từ nay thương hiệu cà phê Nguyên Hà đã không còn là của ổng. Chẳng lẽ ổng lại chịu cụm ly với mình với tư cách là kẻ làm thuê sao? Em ra nghe. Nếu ông Bình gọi thì nói là anh đi miền Tây, và không được nói gì về chuyện thương hiệu. Em đang xếp lại đồ chơi cho con. Với lại trước sau gì mà ổng chẳng biết chuyện. Giấu hoài được sao? Giấu được chừng nào hay chừng đó. Ra lẹ đi. Tôi nghe đây. Dạ, đúng là đại diện cà phê Nguyên Hà.
Anh chờ chút nha. Nè anh, mới đây anh có nhận một cô bé nào người Quảng Nam vô làm việc không? Làm gì có cô gái Quảng nào? Không có ai hết. Em trả lời với người ta như vậy. Vậy là chỉ còn một hy vọng ở Bảo Lộc. Chẳng lẽ tụi nó bỏ quê lên lập nghiệp ở trên đó? Nếu đúng vậy thì anh có thể yên tâm về con gái của mình. Sao em nói vậy? Vì nếu chọn Tây Nguyên thay cho thành phố để làm chốn nương thân, có nghĩa là con Thủy tính đúng. Nó đã bấy dựa vô tình đồng hương của ông chủ cà phê Nguyên Hà trong những ngày gian khó để tạo chỗ đứng ban đầu, rồi từ đó đi lên bằng những công việc không quá xa lạ với nó. Em nói làm anh nhẹ cả lòng. Không phải lời động viên an ủi đâu. Anh bấm số máy Bảo Lộc đi. Alo, doanh nghiệp Nguyên Hà nghe đây. Thưa chị, xin chị cho biết có một cô gái. Không, một đôi trai gái người Quảng nên làm việc ở Nguyên Hà không à? Alo. Dạ không có đôi trai gái nào người Quảng lên đây đâu ạ. Mà có chuyện chi không ạ? Trúng con Thủy rồi. Sao anh chắc đó là con Thủy? Anh linh cảm thấy. Rồi nữa, sau khi ấp úng trả lời là không có đôi trai gái nào từ Quảng Nam lên đó, nó còn hỏi lại có chuyện gì không à. Anh đoán chắc rằng nó đã nghĩ ở quê có chuyện má yếu dượng đau. Nếu đúng như anh suy luận thì chỉ đôi 3 bữa nữa con Thủy sẽ về quê. Dù thế nào thì anh cũng phải đi Tây Nguyên. Để làm gì? Nếu nó có về quê thì cũng chỉ dăm 3 bữa, vì thương dượng, nhớ má, rồi lại đi, chứ không ở hẳn đâu. Với lại em biết đó, anh không thể gặp con ở quê được. Phải. Con Thủy sẽ chẳng giấu nổi chuyện gì khi ở bên má nó. Anh định khi nào đi? Ngay bây giờ. Biết đâu anh kịp gặp con trên đó. Vậy còn em? Cảm ơn Trang đã vất vả cùng anh những ngày qua. Em chia tay với Ngà rồi quay về đơn vị. Anh đi Tây Nguyên một mình. Vậy chúng ta sẽ từ biệt nhau ở đây. Em sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Sao lại thế? Em đoán chắc được những gì sẽ xảy ra sau khi anh gặp con. Sớm muộn gì gia đình anh cũng đoàn tụ. Trang hãy nhớ cho một điều, là anh muốn gặp lại con Thủy chừng nào thì cũng không muốn phá hạnh phúc của Ngà và Thới chừng đó. Trước hết anh phải đi tìm gặp con Thủy. Tất cả phụ thuộc ở nó. Nếu ông trưởng gọi thì có nghĩa là ông điều tra để trừng phạt cha con anh vì tội đã làm gương xấu cho cả tộc. Còn nếu cậu Sơn gọi thì có nghĩa là... Em đã nói là giọng người già, mà tại sao anh cứ suy luận hết ông trưởng là của anh Sơn thế? Tại em cả đó. Đã áp cái ống nghe vô tai, mà ai nói ở đầu dây bên kia em cũng không biết. Sao anh cứ ép em phải nhận ra ai qua cái giọng lạ quắc kia chứ? Vậy người gọi điện thoại chỉ còn có thể là ba Khiêm của em. Biết đâu ông còn sống và đang đi tìm em đó. Anh ăn nói kiểu chi đó? Anh xin lỗi. Bây giờ em tính sao? Có tính sao thì cũng chẳng cần đến anh nữa. Hà nè, muốn trở thành nhà quản lý kinh tế tốt thì cần phải có một cái đầu lạnh, thay cho trí tưởng tượng lãng mạn của em. Em theo học trường quản trị kinh doanh cũng là để chiều lòng ba má, chứ không phải để lấy kiến thức quản lý doanh nghiệp sau này. Còn anh, tốt nghiệp rồi sao anh không đi kiếm việc làm? Có một nơi anh rất muốn vô làm, chẳng biết người ta có nhận không. Thì anh phải có lời xin sau đó
mới biết người ta có đồng ý tiếp nhận hay không. Còn anh muốn vô làm việc ở doanh nghiệp nào vậy? Doanh nghiệp Nguyên Hà. Cho anh được làm người giúp việc em suốt đời, được không? Anh biết, thật tình thì má em chẳng ưa gì anh, nhưng anh yêu em, yêu thật lòng mà. Anh đi đâu đó? Ngày nào anh chẳng đi đốc thúc công việc, kiểm tra các tiệm mà em hỏi. Nè, anh định qua mặt tôi đó phải không? Qua mặt chuyện gì? Em kỳ cục thiệt đó. Đứng lại. Đã vậy, để coi ai kỳ cục cho biết. Từ giờ phút này anh ở nhà, làm việc qua máy điện thoại cố định. Tôi sẽ giám sát bằng máy đôi, sẽ không rời anh nửa bước. Được thôi. Nếu công việc đổ bể thì cô ráng mà đỡ. Thà đổ bể còn hơn, sau này gia sản rơi vô tay kẻ khác. Tôi báo trước, nếu tôi khui ra vụ con bé xứ Quảng này thì anh chớ trách tôi bạc tình cạn nghĩa. Vậy ngoài điện thoại di động có cần kiểm tra thu chi tài chính không? Máy vi tính đang mở sẵn trong phòng đó. Loại người chuyên dụng trộm như anh, Dư biết hợp lý hóa mọi khoản chi bao. Dư biết xóa số gọi đến, xóa số gọi đi trong máy điện thoại di động trước khi về nhà. Kiểm tra cũng vô ích. Vậy cô đang làm cái gì đó? Chờ rồi biết. Anh đang ở đâu đó? Sếp của anh không có công chuyện nào hết. Anh đánh thẳng xe vô cổng rồi gặp tôi ở phòng khách. Cô định làm gì với lái xe của tôi? Hắn chẳng liên quan gì trong chuyện này cả. Nhưng liên quan đến chuyện khác. Tôi chỉ muốn báo cho hắn biết rằng cái hụi hắn chơi đã bị bể. Mai mốt tôi cho người đến xiết nhà, hắn liệu đường mà đưa vợ con đi nơi khác. Hụi nào? Mà sao cô lại xiết nhà của hắn? Thì hắn dùng sổ đỏ vay tiền của tôi để cho hụi. Nay hụi bể thì tôi đến xiết nhà. Điều đó có chi là lạ. Cô thiệt đáo để bày ra cái trò chơi hụi, và chủ hụi cũng chính là cô. Cô đã biến lái xe của tôi thành kẻ làm tay trong cho cô. Hắn sẽ mất nhà, mất việc nếu không khai ra chuyện chim chuột của anh với con bé người Quảng kia. Đừng có làm cái việc điên khùng đó để làm mất thanh danh của tôi trong giới doanh nghiệp. Đừng quên rằng tôi đã là chủ nhân của thương hiệu cà phê Nguyên Hà, và tên tuổi của tôi đã lên mạng trên toàn thế giới rồi. Tôi nói sao thì làm vậy. Anh hãy chọn đi. Thương hiệu, tên tuổi, hay con bé chân đất kia. Từ trước đến nay em đâu có khắt khe với anh trong những chuyện nhỏ như vậy. Nếu anh không rong ruổi ở miền Trung mấy tháng nay thì tôi đâu có chấp. Có đúng là anh định mở mạng lưới tiêu thụ cà phê Nguyên Hà ở miền Trung và giao cho con nhỏ đó không? Làm gì có chuyện đó. Con nhỏ hiện đang ở đâu? Đừng để tôi phải chất vấn tài xế của anh. Và sau đó tôi sẽ nặng tay với con nhỏ. Ở khách sạn Nguyễn Thông, phòng 225. Yên, yên. Em đừng nặng tay với cô ấy. Tất cả cũng chỉ tại anh. Lương tôi trả hàng tháng chưa đủ sống hay sao mà còn dây tiền của bả là chơi hụi. Anh đã bán đứng tôi cho bả rồi đó. Em đâu ngờ chị cao ta đến vậy. Anh không ngờ,
để đến bây giờ tôi lãnh trọn. Tội cho con nhỏ nữa. Tôi đã lo được gì cho nó đâu. Cũng tại sếp non gan. Nếu sếp không thú nhận, dù chị có siết nhà em cũng chẳng khai. Em đã nói với chị là phòng 225 chỉ có khách đàn ông, chứ không có cô Đào nào hết. Sổ đây, chị coi đi. Tôi không coi sổ. Tôi muốn xem phòng. Nếu chị không đồng ý, tôi sẽ mời công an đến kiểm tra. Nhưng chị nhớ là không được làm gì để em mất khách đâu đó. Dũng ơi! Dạ. Đưa người lên coi phòng 225. Mời chị. Em chạy lên giùm anh. Lỡ bà ra tay thì tội con nhỏ. Đào có còn ở đây nữa đâu mà tội nghiệp. Cô ấy đi đâu? Anh cắt tiết con gà giùm má nghe. Đó, nếu nghe lời má sớm thì bữa nay đã có con Đào ở đây. Nhưng thôi, trễ còn hơn không. Anh đi xuống dưới mổ gà, thắp nhang dỗ ổng, rồi anh đi thành phố cũng được. Còn lâu, con mới vô thành phố tìm cô ấy. Vậy anh xếp đồ đi đâu? Con ra xưởng, ở hãng ngoài đó. Vậy anh để một mình cái thân già này ở đây coi chừng nhà cho anh hay sao? Nhưng xưởng dệt là của ba con để lại. Con không thể để nó tàn tạ mãi được. Nếu anh quyết chí gầy dựng cái xưởng dệt của ổng thì má đã không ngăn cản. Anh không cần bày trò bỏ đi như vậy đâu. Má tha lỗi cho con. Con ráng dựng lại xưởng dệt thiệt ngon lành, vì ba con trăn trối. Còn chuyện vợ con, má ráng chờ. Không hiểu sao con vẫn tin rằng Thủy sẽ là con dâu của má. Mong anh hiểu và đừng trách giận chi em hết. Anh đã nói rồi đó thôi. Không nên vợ nên chồng thì tụi mình vẫn còn là anh em. Anh chỉ lo cho em thôi. Em làm cho chú Bình và cô Phượng ở đây thì anh không phải lo chi cả. Nếu không có cơ hội để thành đạt thì ít ra em cũng không rơi vô hoàn cảnh cơ nhỡ đứng đường. Anh thấy đó, cô chú thương tụi mình như thương người ruột thịt. Họ đâu có hẹp hòi như ông trưởng tộc mình. Em có nhắn gì cho má, cho Dượng không? Anh nói với mọi người, nhất là Dượng, hãy hiểu và tha thứ cho em. Và nói với mọi người rằng em chẳng bao giờ làm điều gì phải hổ thẹn. Và nhớ chăm sóc má, Dượng và cô Tuấn thay em. Anh nhớ. Chỉ xin em một điều. Điều gì? Anh nói đi. Chuyện riêng tư sau này, nếu một lúc nào đó em gặp người tử tế, em lấy người ta, thì anh chẳng nói làm gì, chỉ cầu mong cho em hạnh phúc. Còn nếu không... Đừng nói gì nữa anh. Đừng nói gì cho em vương vấn. Em muốn toàn tâm toàn ý để coi mình có thể học
có thể làm được cái gì đó không? Thôi, anh về đi. Nhớ là đừng tiết lộ cho ai biết là em ở trên này. Nếu em không muốn nghe thì anh cũng phải nói. Anh sẽ đợi. Đợi cho đến khi nào em thành đạt, hoặc em đi lấy chồng. Thím Nga, sao thím làm cỏ sớm vậy? Nhà không có ai, không làm cỏ sớm không kịp được. Ông trưởng cũng ra thăm đồng hay sao? Đồng án chi đâu, tôi ra tìm thím có chút việc. Thưa ông trưởng, có chuyện chi thế ạ? Chú Thới có tin tức gì về hay không? Dạ, anh ấy đang nhờ hội đồng hương người Quảng ở trong đó tìm 2 đứa. Cũng nhờ ông trưởng nặng tình, không xử tệ với cha con anh ấy. Tôi rất biết ơn ông trưởng. Ơn huệ chi? Nói thẳng ra là trước tấm lòng của thím dành cho tôi. Cho nên là tôi không nỡ. Ông trưởng nói gì tôi không hiểu. Tôi đã nói như thế thì thím cũng không cần phải ý tứ nữa. Thằng Sơn nó có nói cho tôi biết hết rồi. Nhờ có 200.000 mỗi tháng của thím nên nhà thờ tộc bây giờ lúc nào cũng khói nhang thơm phức. Đúng là dâu thảo làm thơm cho cả tộc. Dạ, đó chỉ là... Thôi, cái chuyện con Thủy và thằng Thắng á, để qua một bên đi. Tôi muốn hỏi thím một chuyện quan trọng hơn nhiều. Xin ông trưởng cứ hỏi ạ. Tôi hỏi thiệt, có bao giờ thím nghĩ là chú Khiêm còn sống không? Ông trưởng hỏi chi lạ. Nếu nghĩ anh Khiêm còn sống thì chẳng bao giờ tôi đi bước nữa với anh Thới. Đã chẳng được làm dâu tộc Đinh bá mình. Tôi biết, phải sau khi báo tử chú Khiêm 3 năm thì thím mới dọn vô với chú Thới. Nhưng chẳng lẽ suốt mấy chục năm mà thím không thấy chú Khiêm về báo mộng sao? Tôi kể chuyện này, xin ông trưởng đừng nghĩ tôi mê tín. Sao lại mê tín? Giả sử như thím có thấy chú ấy về báo mộng thì cũng phải coi đó là một cái chi rất là khoa học. Cách đây ít bữa tôi ra bãi thắp nhang. Ảnh hiện về, nói rằng ảnh rất vui khi thấy má con tôi hạnh phúc với mái nhà cha con anh Thới. Hả? Thím nghe thấy thiệt không? Trước ông trưởng tôi đâu dám nói sai. Giọng ảnh thiệt rõ ràng, cứ như là vọng ra từ tấm hình trên bàn thờ vậy. Nói thiệt, cái chuyện thím vừa kể khó tin quá. Nếu chỉ một mình tôi nghe thấy thì ông trưởng còn có thể nghĩ rằng tôi nói ngoa. Chứ đằng này cô cán bộ liên hiệp dệt cũng nghe thấy 2 năm rõ 10. Sao lại tự dưng có cô cán bộ liên hiệp dệt ở đó? Cô ấy về xã mình khảo sát tình hình dâu tằm, đến ở nhờ nhà tôi mấy bữa. Khi nãy tôi ghé qua nhà tôi có thấy ai đâu. À, cô nói sáng nay lên thị trấn có chút công chuyện. Chắc bây giờ đã có mặt ở nhà tôi rồi đó. Thôi, thím cứ để lúa ở đó đi. Đưa tôi về nhà gặp cô ấy ngay. Có chuyện chi thế ông trưởng? Chuyện chưa nói được, lại lên thím. Ông trưởng muốn kiếm bà trưởng thì tự lực thôi. Tôi không thể bỏ lúa về làm mối cho ông trưởng được. Nè, tùy thím thôi nha. Tôi chỉ muốn báo cho thím biết á là chú Khiêm vẫn còn sống.
và đã cùng với cô ấy về làng mấy bữa nay rồi đó. Ông trưởng bữa nay vui ghê, làm tôi nhổ cỏ khỏe thêm đó. Thậm chí chú ấy còn đóng cả vai thợ nhiếp ảnh, tới nhà thờ tập nữa đó. Thôi, tôi chỉ biết nói vậy với thím thôi, còn thím có tin hay không là tùy thím nha. Chẳng lẽ ông trưởng nói thiệt? Chẳng lẽ anh Kim còn sống? Tưởng chị còn lâu mới về, em lấy dâu cho Tầm ăn. Cảm ơn cô. Cả ba cha con anh Thới bỏ tôi mà đi, một mình ở nhà làm không hết việc. Trời đất, sao cô cho Tầm ăn dâu ướt? Em chỉ biết kỹ thuật nuôi tầm cao sản, cho ăn lá ướt cũng không sao. Gạt ra liền đi, chết cả nông Tầm bây giờ. Chết thật, em đoản quá. Nga ơi, anh về đây để phù hộ cho má con em, phù hộ cho Thới nơi đất khách quê người. Vì giặc giả mà anh phải ra đi, để em phải gánh chịu bao cơ cực sóng gió của cuộc đời, để con Thủy phải lớn lên thiếu cha. Thật may là má con em đã gặp được Thới, người không chỉ đối xử tốt với má con em, mà còn chăm lo cho cả hương hồn của anh nữa. Cô Trang, anh Kim về, anh Kim về. Chẳng lẽ ông trưởng nói đúng? Chẳng lẽ anh Kim còn sống? Cô ra đây làm chi? Em ra tìm chị. Sao cô biết tôi ở đây? Sáng nay tôi đã nói là tôi ra đồng làm cỏ. Em đi công chuyện về đến nhà chị thì gặp ông trưởng tộc. Ông tự giới thiệu như vậy. Em ra đồng tìm chị nhưng không có. Em đoán chị ra đây. Ông nói gì với cô? Ông hỏi em có phải là đồng đội của anh Kim không? Có đúng là như vậy không? Có phải anh Kim nhà tôi còn sống, đã trở về đây, và hai người bày ra cái trò hương hồn anh ấy hiện về không? Cô nói đi chứ. Và cô cũng không phải là cán bộ của Liên hiệp Tiểu thủ Công nghiệp. Khi nhìn thấy cô cho Tầm ăn dâu ướt là tôi đã đoán ra liền. Cô là vợ của anh Kim. Không, chưa bao giờ có chuyện đó. Chị đừng nghĩ oan cho ảnh. Nói như vậy tức là cô xác nhận có biết anh Kim. Anh còn sống và cùng cô về đây, đúng không? Em đã hết việc ở đây. Cảm ơn chị đã cho em ăn nhờ ở đậu suốt mấy ngày qua. Em xin phép.
Tôi chỉ muốn biết anh ấy còn sống hay không thôi. Tôi đã không tin rằng anh ấy còn sống mà đi bước nữa. Anh ấy đã không còn có tôi. Chị chỉ đi bước nữa sau báo tử của anh Kim 3 năm. Lại vì con Thủy hơn là bản thân mình. Chị có lỗi gì đâu. Cũng là phận đàn bà. Sao cô không thương tôi? Cô không nói cho tôi biết sự thật về anh ấy. Nếu anh ấy còn sống và đã về đây thì sao anh ấy phải tránh mặt mọi người? Sao anh ấy phải giả làm hương hồn hiện về? Sao anh ấy có thể nhẫn tâm không gặp vợ con? Chị đã nghe những lời anh Kim nói rồi đó thôi. Anh buộc phải làm như vậy cũng là vì hạnh phúc của chị và anh Thới. Như vậy là anh Kim còn sống, đúng vậy không? Em không thể giấu chị được nữa. Phải, anh Kim còn sống. Chị đã nghe thấy giọng thiện của anh trong băng đó. Vậy anh ấy đâu? Đi tìm con Thủy. Anh đoán nó trên Tây Nguyên. Vậy còn cô là đồng đội của anh Kim suốt bao nhiêu năm qua. Chưa bao giờ hơn vậy. Tất cả những gì có thể em đã nói cho chị. Em xin phép. Cô Trang, xin lỗi chị, em không thể ở đây hơn được nữa. Chú. Có chuyện gì vậy cháu? Dạ không có chi. Cháu chỉ làm.
tôi thấy cậu quen quen. Hình như tôi đã nhìn thấy cậu ở đâu rồi đó. Chú là người Quảng. Phải. Quê chú ở Ba Dâu Giáng La phải không? Phải. Cậu là Thắng phải không? Dạ, cháu là Thắng. Chú Khiêm. Phải, tôi là Khiêm đây. Chú Khiêm. Dạ, cháu thương ảnh quá cô ơi. Nhưng khi có ảnh ở bên cạnh thì cháu luôn cảm thấy vướng víu. Cháu không muốn gần. Nhất là khi cháu nhận ra rằng ảnh luôn tìm kiếm cơ hội để lôi kéo cháu quay trở về quê. Cũng không biết nữa cô à. Có lẽ giờ này anh cũng đã đi được nửa đường rồi. Chuyện của cháu và Thủy là như vậy. Cháu có muốn ở lại với cô ấy cũng không được. Thế còn chú, không có cách nào tốt hơn là cách chú phải đóng vai người đã chết hay sao? Chú cũng cần phải có gia đình chứ. Tất nhiên là ai cũng cần có gia đình. Nhất là khi tuổi đã về già. Nhưng nếu chú trở về thì liệu ba Thới cháu và dì Ngà sẽ ra sao? Liệu họ có thể tiếp tục sống hạnh phúc với nhau được không? Nếu chú thiệt lòng muốn ba con và dì Ngà hạnh phúc thì chú cứ về quê. Rồi dì Ngà và ba con sẽ tìm cưới cho chú một người. Mình sẽ có hai gia đình tuyệt vời đó chú. Chuyện không dễ vậy đâu Thắng. Nói thiệt chú nghe, cháu có muốn quay lên lại Tây Nguyên với Thủy không? Dạ, cháu rất muốn. Nhưng chẳng có lý do nào. Với lại Thủy cũng muốn dứt tình với cháu. Dứt thiệt hay không thì chú phải coi lại. Còn lý do để lên với con Thủy thì có ngay. Cháu đưa chú lên với nó. Cháu cảm ơn chú. Rất tiếc là giám đốc đi vắng, mà điện thoại di động cũng tắt, nên tôi cũng không biết giải quyết thế nào. Thôi, anh cứ về mà lo cho đám tang ông cụ, cho tôi được gửi lời chia buồn cùng gia đình. Và gửi anh chút tiền tàu xe nhang đèn. Tôi mang ơn chị nhiều lắm. Chịu tang ông cụ xong, anh cố gắng vào ngay để tiếp tục công việc. Tôi sẽ vào ngay. Cảm ơn chị. Anh Thắng. Có vẻ em đã thạo việc lắm rồi đó. Chưa đâu, em còn phải học nhiều lắm. Mà anh đã về đến quê chưa? Sao lại quay lại? Anh có chuyện muốn nói với em. Chuyện gì cần nói thì tụi mình đã nói hết rồi. Không thể khác được đâu anh. Dù rằng sau khi anh đi rồi thì em rất buồn và nhớ. Anh quay lại không vì chuyện đó. Vậy thì chuyện chi? Đi với anh một lát. Nói ở đây không được sao? Anh thấy đó, em đang bận việc. Chuyện này quan trọng lắm. Anh đưa em đi gặp một người. Ai đó? Dường quạt má lên tìm phải không? Không phải. Vậy thì chẳng có ai quan trọng đến mức em phải bỏ việc đi gặp. Anh đưa người ta vô đây. Nhưng
Người đó muốn giấu kín thân phận, muốn gặp riêng em. Người đâu mà lạ vậy? Nè, anh có định gạt em không đó? Sao anh có thể làm chuyện đó? Em nói chi lạ vậy? Nào, thì đi. Để em coi con người bí hiểm đó là ai. Ta đi thôi. Có ai đâu. Em có nhìn thấy mỏm đá kia không? Ai thế? Em cứ đến nơi thì rõ. Ba đây. Ba Khiêm của con đây. Ba còn sống. Ba thiệt đấy sao? Ba. Con gái của ba, đừng khóc nữa. Từ bây giờ ba sẽ mãi mãi ở bên con. Con thiệt không ngờ con được có ba. Ba về với con rồi đây. Ba sẽ ở bên con mãi mãi.